tháng 10 năm 2023, nhóm làm phim chúng tôi đã thật may mắn khi đến tu viện Bích Nham tham dự US Tour cùng quý thầy, quý sư cô làng Mai. Điều may mắn nhất là chúng tôi được gặp thầy Pháp Không đưa đến thăm con đường 109 tại thành phố New York. Con đường đó có gì đặc biệt và tại sao chính quyền thành phố New York, Mỹ lại đồng ý lấy tên một vị thiền sư Việt Nam để đặt tên cho con đường đó. Đặc biệt, rất ít người biết rằng trên con đường đó, vào những năm 1963, thầy Thích Nhất Hạnh đã từng có ý định tự thiêu sau hàng loạt tin tức từ quê nhà về hành động tự thiêu của Hòa Thượng Thích Quảng Đức và những vị tăng ni Phật giáo khác để phản đối chiến tranh và giết chóc. Đây là mình đứng trên đường 109 ở thành phố Nữ Ước. Thì theo cái hướng này mình ý có lúc xong có ý định muốn tự thiêu ngay cái góc Broadway 109, nhưng mà anh Academic Advisor Horace Fish nói là thầy có thể giúp người nhiều hơn thay vì tự thiêu. Thầy có thể là thì nói về hòa bình, nói về giải Phật pháp, cho nên là xong cái ý định đó. Thì cái chỗ này rất quan trọng, và cái giải cái con đường này nó rất ngắn. Từ đây là Riverside nè, cho đến cái đường dưới đây nè. Thì chúng tôi đã xin thành phố để mà làm cái con đường này có hai tên. Một tên là 109 Street và một cái tên thứ nhì là Thích Nhất Hạnh Way, là con đường Thích Nhất Hạnh. Vào ngày 11 tháng 4 năm 2025, thành phố New York chính thức đồng đặt tên đoạn đường West 109 Street từ Riverside đến Broadway là Thích Nhất Hạnh Way. Buổi lễ đã quy tụ các nhà lãnh đạo thành phố, các quý thầy, quý sư cô thuộc tăng thân làng Mai quốc tế, cũng như quý thân hữu tại New York để cùng tưởng niệm và tri ân vị thầy kính yêu của chúng ta. Good morning, everyone. It is an incredible honor to be here with you today as we rename the street in memory of Thich Nhat Hanh, a man whose presence and teachings brought calm, clarity, and courage to millions across the world. I'm Sean Abreu, the council member for this district, where Thich Nhat Hanh visited to teach, speak, and meditate. He joined us at Riverside Church and Union Theological Seminary and walked with us in Central Park. There's no better place in this city than right here for us to permanently memorialize him. Đây là con đường mà thầy đã ra quyết định từ bỏ ý định tự thiêu và có cách thức khác để phụng sự đạo Pháp và cuộc đời. Đây là một sự kiện lịch sử và đầy ý nghĩa nhằm tôn vinh cuộc đời và sự nghiệp của Thiền sư Thích Nhất Hạnh, một nhà lãnh đạo tâm linh, nhà thơ, nhà hoạt động hòa bình và là người khai sáng pháp môn đạo Bụt dấn thân của làng Mai. Người ta không ngớt đưa nóng những thông tin về thầy. Các hãng thông tấn đã dùng những ngôn từ hoa mỹ nhất, đưa ra những tuyên ngôn chắc dịu nhất để tôn vinh thầy, một thiền sư thuộc bậc thầy của pháp môn chánh niệm,
người đã thay đổi cách thế giới thực hành Phật giáo, nhà lãnh đạo tôn giáo nổi bật và có sức ảnh hưởng lớn nhất trên thế giới. Theo lời ông Thơm nói, thì thầy đã để lại một di sản mạnh mẽ và đáng kính về đấu tranh bất bạo động và tôn giáo dấn thân ở Hoa Kỳ. Thông điệp hòa bình của thiền sư cũng đóng một vai trò quan trọng trong việc chữa lành cho hàng ngàn cựu chiến binh đã từng tham gia cuộc chiến tranh khốc liệt giữa Hoa Kỳ và Việt Nam. Những người phải chịu đựng chứng rối loạn căng thẳng sau sang chấn tinh thần. It is the opposite. So please tell us about your suffering, your difficulties. I'm eager to learn, to understand. Res, Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc nói, thiền sư Thích Nhất Hạnh dành cả cuộc đời để nói lên tiếng nói cho hòa bình. Người dạy chúng ta vượt lên trên sự chia rẽ bằng cách nuôi dưỡng lòng cảm thông, bao dung và cái thấy về sự gắn kết sâu sắc giữa con người với nhau. Thầy là một nhà lãnh đạo tâm linh của thế giới, một học giả, nhà hoạt động cho hòa bình, một nhà văn, nhà thơ. Năm 1961, thầy được chương trình Fulbright Fellowship cấp học bổng sang Hoa Kỳ, học ngành tôn giáo tỷ giáo tại Chủng viện Thần học của Princeton, ở tiểu bang New Jersey, một ngôi trường rất tĩnh lặng. Giữa tháng 5 năm 1963, thầy nhận được một tập tài liệu về cuộc đàn áp Phật giáo tại quê nhà. Trước ngày lễ Phật đản năm ấy, chính quyền Ngô Đình Diệm cấm Phật tử treo cờ Phật giáo. Quân đội đã dùng chiến xa và súng ống đàn áp quần chúng tụ họp trước đài phát thanh. 8 người chết và 4 người bị thương, nhiều thiếu nhi trở thành nạn nhân của cuộc tàn sát. Cuộc tranh đấu bất bạo động cho sự bình đẳng tôn giáo và công bình xã hội của giới Phật tử bắt đầu từ đây và nhanh chóng biến thành một phong trào toàn quốc 3 ngày sau đó. Một hôm, thầy bàng hoàng khi thấy trên tờ New York Times đăng hình ảnh Hòa thượng Thích Quảng Đức, 66 tuổi, châm lửa tự thiêu giữa đường phố Sài Gòn. Thầy nhớ đến cuộc gặp gỡ Hòa thượng lần đầu ở Nha Trang và thời gian cùng sống chung với Ngài tại chùa Long Vĩnh ở Sài Gòn. Qua đến tháng 8, thầy lại nhận được tin tự thiêu của nhiều thầy và các sư cô khác như thầy Nguyên Hương, thầy Thanh Tuệ, sư cô Diệu Quang và thầy Tiêu Diêu. Hơn 1.000 tăng ni bị chính quyền đàn áp và bỏ tù. Hàng trăm vị đã mất tích. Hòa thượng Thích Tịnh Khiết, hội chủ Tổng hội Phật giáo Việt Nam cũng bị bắt. Đau đớn đến cùng cực, thầy phải thực tập thiền hành suốt mấy ngày trong công viên Riverside. Cuối cùng, thầy quyết định sẽ tự thiêu trong vòng 7 ngày tới để phát động phong trào tại Hoa Kỳ. Thầy sắp đặt xong mọi việc. Thầy biết là với hành động này, thầy sẽ không phụ lòng những người thầy thương yêu, nhưng cũng có thể làm cho họ buồn khổ khi nghe tin. Nhưng chỗ đứng hiện tại của thầy là một ngã tư quốc tế, với hành động có phương pháp của thầy sẽ có thể đem lại những chấn động lớn. Chiều ngày 25 tháng 8 năm 1963, thầy đi bộ qua đường phố với ý thức rằng trong một tuần lễ nữa mình sẽ không còn đi ở trên con đường này. Thầy đi với ý thức sáng tỏ. Thầy thấy sự sống với tất cả sự mầu nhiệm của nó. Thầy đi trên đất mà đôi khi thấy mình như đang đi trên mây. Cảm giác này, cái thấy này, thầy đã diễn tả được một phần nào sau này trong bài thơ Chân Dung viết bằng văn xuôi để kỷ niệm Nhất Chi Mai, một người đệ tử tiếp hiện của thầy, tự thiêu cho hòa bình năm 1967. Buổi sáng có mặt trời,
Ôi vũ trụ, ta muốn ôm ngươi vào hai tay. Sáng hôm sau, thầy gặp giáo sư Fritz ở văn phòng trường đại học Columbia như thường lệ. Ông hỏi chuyện thầy về tình hình ở Việt Nam. Thầy kể hết cho ông nghe. Ông yên lặng hồi lâu, rồi ông ngẩng lên hỏi thầy: vậy thầy định làm gì? Thầy hơi bối rối. Nhất định là không thể nào nói với giáo sư hay bất cứ ai. Thầy cũng im lặng hồi lâu không đáp. Cuối cùng, giáo sư nhìn thầy và nói rất điềm đạm: may là có thầy ở đây để giúp cho các bạn thầy ở bên nhà. Bây giờ họ ở tù hết rồi, đâu có làm gì được nữa. Thầy hãy dùng thì giờ và tâm lực của thầy để vận động cho họ. Thầy giật mình. Thầy vẫn ngồi yên. Giáo sư đặt nhẹ tay lên vai thầy, rồi đi vào trong văn phòng riêng của ông. Thầy đi vào bàn giấy của mình, lấy thư từ, rồi về nhà, vừa đi vừa chiêm nghiệm. Tới đường 109, thầy quyết định hủy bỏ ý định tự thiêu. Thầy có cách thức của thầy để phụng sự cho đạo Pháp và cuộc đời. Tại thành phố New York, để tiện cho việc sinh hoạt, thầy đã thuê một căn hộ nhỏ ở địa chỉ 306 West, nằm ngay bên phải của đường 109, nối từ ngã ba Riverside về ngã tư Broadway. Từ ngã tư ấy, ta đi tiếp trên Broadway vài ô nhà nữa thì sẽ gặp thư viện Burt và chủng viện nằm ở ô nhà trong khoảng giữa đường 120 đến đường 122 bên tay trái. Các phân khoa và cơ sở trực thuộc trường đại học Columbia phủ rộng khắp quãng đường này. Thì trong cái cuốn Đã Về Cô Ý đó, thì ông có nói là ông ở chung cái căn nhà này với anh Steve Hadley. Nhưng mà có một cái chi tiết mới mình biết là khi ông ghi danh trường Union Jericho Seminary á, thì cái địa chỉ là 518 West 114 Street. Thì tôi có coi lại trong Google Maps thì đúng là cái Ruggles Hall ngay trước cái thư viện Butler. Cho nên khi xong về cái Columbia University á, thì xong không có chỗ ở, xong ở tạm cái dormitory của sinh viên. Thì cái này là cái địa chỉ mà trong cái Đã Về Cô Ý không cho biết, nhưng mà mình thấy rất chính xác. Thì cái địa chỉ thứ nhì là 243 Sư Vạn Hạnh, là chùa Ấn Quang ở Sài Gòn. Cho nên cái địa chỉ rất chính xác. Rồi hai người mới gặp nhau, cái ông Steve Hadley với Wilson cùng học chung với ông Anton Jackson Freud. Cho nên là sau đó là hai người mới đề nghị là mướn cái căn phòng này ở đây để hai người ở chung, ở lại năm. Trong tác phẩm Nẻo Về Cửu Ý do nhà xuất bản Lá Bối, Sài Gòn xuất bản lần đầu vào năm 1967, bản tiếng Anh Fragrant Palm Lips do nhà Parallax xuất bản lần đầu vào năm 1969, và tác phẩm Đi Gặp Mùa Xuân xuất bản lần đầu vào năm 1999. Thầy Nhất Hạnh đã viết những câu chuyện hàng ngày của cuộc đời, chứa đựng nhiều tâm tư và khao khát đối với sự an vui của xã hội trong mối liên hệ với sự an vui của tự thân. Nhờ hai tác phẩm này, ta hình dung được căn hộ 306 West và đường 109 năm xưa, nơi thầy Nhất Hạnh ngày ngày đọc sách, viết sách, soạn bài và nuôi dưỡng trái tim từ bi với biết bao nhiêu là tâm sự trong khoảng thời gian thầy nghiên cứu và giảng dạy tại chủng viện theo chương trình liên kết giữa hai trường đại học Princeton và Columbia. Nếu mà xong ở đây đi lại trung tâm Phật giáo, xong thích đi cái con đường này vì nó yên hơn. Còn cái con đường Broadway nó ồn lắm.
mà có cảnh, có công viên ở góc độ. Mình đi á, mình thấy nhớ ngày xưa xong đã đi những trên cái con đường đi. Mà cái đường này á, nó rất là yên tĩnh, xong thích đi, xong đâu có thích đi cái Broadway đó, nó ồn ào xe chạy cùng lúc. Ông sư về đây xong ghi danh học trường Union Theological Seminary thì cái tờ mà ghi danh xong học á, thì xong để cái địa chỉ 108 West 114 Street là cái Ruggles Hall này nè, là cái này là cái phòng cho sinh viên. Mình nghĩ là những cái tuần đầu á, thì xong ở đây cái chỗ này thì nó đông người, nó ồn ào, và sau đó xong gặp anh Steve Hadley á, thì anh Steve Hadley mới đề nghị mua một cái căn phòng ở đường 109, thì hai người mới muốn căn phòng. Nhưng mà chính thức ở trong cái trường Union Theological Seminary với Columbia là xong ghi danh học ở đây. Những năm 60 của thế kỷ trước, thầy Nhất Hạnh có cơ hội học hỏi, nghiên cứu và giảng dạy tại Chủng viện Thần học trực thuộc trường Đại học Columbia, New York, cũng như làm việc cho dự án mở khoa Việt học và mở rộng thêm ngành Phật học trong phân khoa theo lời mời của hai giáo sư Horace Fry và Anton Zimonsobu. Nhóm chúng tôi đã được cô Caroline Pernopper, phụ trách thư viện Perk Library của trường Đại học Columbia và thư viện Potter Library của trường Đại học Columbia, tận tình đưa chúng tôi vào các tầng 4, 5, 6 của thư viện, nơi mà những năm 1962 và năm 1963, thầy Thích Nhất Hạnh đã thường xuyên đến để mượn sách, đọc và nghiên cứu. Quý giá nhất là cô Caroline đã đưa và giới thiệu cho chúng tôi những tư liệu quý về thầy Nhất Hạnh trong những năm học tập, giảng dạy tại trường đại học này. Chúng tôi vẫn còn cảm nhận được những khoảnh khắc thầy sống và đau đáu về quê hương Việt Nam đang chìm trong lửa đạn chiến tranh. Chúng tôi được sống lại những ngày tháng thầy đi vận động, kêu gọi đánh thức tình yêu thương hòa bình của cả thế giới hướng về Việt Nam. From some of the research this summer. Some of these documents are from Princeton, some are from Union, Columbia, but the students in the class expand the exhibit. I hope they'll add more stuff and build on. Can I show you? Yeah. We have the front page of his application to Princeton Seminary and an essay that he wrote for the student newspaper, Reflections on Princeton, by April 23rd, 1962. This blue piece of paper here is a bibliography. This article at the top by Sandra Kosten-Kuntz was a big inspiration for me. She writes about his theological studies. Jim Forrest's book, Eyes of Compassion, very important. This short biography for Lion's Roar, Fragrant Palm Leaves, and Brian Shedd. The other side, so this is mostly the Princeton side, and the other side is the sort of Union and Columbia side. And there's more about his time in New York. Courses, the names of the professors, and the requirements for the degrees. So if you'd like to see, we have a record. We don't have to transfer, but we heard from a retired archivist that she talked to a former registrar who is now deceased, but he said that Thich Nhat Hanh took only one class at Union, one class, and it was this class
Philosophy of Religion 383, Religion and Philosophical Analysis with Professor Martin. And that's the one class that he took at Union. What's his name? Cái lớp này xong giờ học. Oh, okay. This is a duplicate of the copy in Is the there a picture exhibit. there? Okay. So this will show the address at 508 West 114th. That is Exactly. wonderful. So this is Dietrich Bonhoeffer, who Thich Nhat Hanh writes in his book Fragrant Palm Leaves, which is his edited journals from the period 1962 to 1966. He wrote in his journal that reading Dietrich Bonhoeffer inspired him to return to Vietnam in 1963. It was a big part of his decision to go back home. And Bonhoeffer, was an ethicist who was active in the German resistance against the Nazis. And Bonhoeffer himself was living in America for a time and made the difficult decision to return to Germany and continue his resistance work there. He was eventually killed in a concentration camp. So the letters and papers from prison from Dietrich Bonhoeffer are very, very powerful. Very, very powerful influence over activists in the 20th century and into the 21st century today. So it's interesting to think about Dietrich Bonhoeffer being here at Union and then going, back to Germany. But his works later affected Thich Nhat Hanh in such a way. They affected him, and he writes about this in his journals, that they inspired him, as part of his big inspiration to return to Vietnam and continue his work there. So it's just an interesting thing, I think, to think about the history of this place and how these ideas have influenced each other and continue to influence students here. Sau buổi lễ đặt tên đường tại góc đường 109, đông đảo quý thầy quý sư cô thuộc Tăng đoàn Làng Mai và khách tham dự đã đi thiền hành từ đường 109 đến Chủng viện Thần học Liên hiệp ở đường 121 để dự triển lãm thư pháp và sách Thiền ăn tiếp nối tại Chủng viện Thần học Liên hiệp. Tại đây, thầy Pháp Lưu đã chia sẻ về ý nghĩa tên đường và những gì diễn ra đối với Thiền sư Thích Nhất Hạnh trong những năm 1962 đến năm 1967. Went out of the philosophy building in Columbia and walked mindfully down to the very corner where we stood this morning, where Thay abandoned his idea to immolate himself, as he wrote in his memoir. And he saw that his path would take a different route. His path of sharing the Dhamma would honor the action of Thich Quang Duc and so many monks and nuns who could only express themselves in that way, and he would find another way to express his teaching of the Dhamma. You are talking about the people in Vietnam whom I know. Those people who are dying every day, who are suffering every day. I am talking in their for their sake. And if you want to ask me the question as what they want the most, is that you stop bombing, you stop the killing, you stop the killing. During his time here at Columbia, Thay made all the plans to continue, and we now understand so well why just a year later, when he wrote his letter to Dr. Martin Luther King, explaining how self-immolation is a noble and could be seen as a powerful way of expressing oneself that is not a suicide. Yeah. When he wrote that letter to Dr. King, little did we know that he was speaking from his own lived experience of contemplating such a thing himself. And so you can see that this is an incredible man, incredible monk, incredible person who is deeply in love with the world, even to risk his own life in every moment to help people to wake up to the beauty of our present moment experience. Chúng ta, con cháu khắp nơi của làng Mai, biết ơn căn hộ 306 West, đường 109, những ngã ba ngã tư huyền thoại và bao nhiêu nẻo đi về
đã ghi dấu chân của thầy Thích Nhất Hạnh. Thầy đã sống trọn vẹn và chứng nghiệm vẻ đẹp diệu kỳ của sự sống này hồi hơn 60 năm về trước. Đường Thích Nhất Hạnh nối liền ngã ba Riverside tới ngã tư Broadway đã có mặt từ những năm 60 ấy, hay đã có thể là từ lâu hơn thế nữa, đang nối liền tới mai sau, về tới Dương Xuân, đi ngang qua Bắc Trong và sẽ tiếp tục biểu hiện đó đây. Thực tập theo pháp môn lần mai, đó là cái sự kiện ở ngay thành phố New York. Người ta tập West 109 Street, từ Riverside đến Broadway là Thích Nhất Hạnh Way. Buổi lễ đã quy tụ các nhà lãnh đạo thành phố, các quý thầy, các sư cô của tập thể chứng thần ở Hoa Kỳ đã ra quyết định từ bỏ ý định tử. Khi mà con đọc cái lời dẫn cho cái đoạn clip đó, thực sự là con chưa từng biết là sư ông đã có ý định tự yêu, và con cũng chưa biết tới cái con đường này ở New York mà gắn liền với sư ông. Con không vừa hỏi là vì sao khi con muốn tự yêu, thì qua cái đạo khi mình con không hiểu ra là một cái sự biến cố của những cái lúc đó rất là khốc liệt. Khi đọc cái cuốn Đi gặp mùa xuân phát khởi để làm cái phim Cởi sóng ba đảo của đại học yêu tư, cô cũng mới biết cái chi tiết là sư ông định tự yêu ở trên cái con đường đó. Thông qua cái video này thì con hiểu thêm về đời của sư ông, cũng như là một phần thay đổi cái góc nhìn của mình và rõ hơn về cái sư ông hơn. Ý là mình rất là vui khi mà cái người thầy mà mình rất là tôn kính cũng được nhiều tôn kính. Thấy các môn và hành trì bây giờ không phải là chỉ sư ông, rất nhiều người nằm xuống và tiếp nối con đường sư ông để mà cáo phát cho mình tu bây giờ. Nhưng mà thực sự sư ông có cái lý tưởng và cái tình thương rất là lớn để có thể mà vượt qua được những cái giai đoạn như thế này. Và mình càng đọc, mình càng tìm hiểu những cái quá trình trước khi mà Sigma được thành lập đó, thì mình càng thấy trân trọng cái pháp môn mà mình đang hành trì hiện tại. Con cảm thấy mà con rất là may mắn, rất là biết ơn khi mà con có cơ hội được tiếp xúc với lại pháp môn của thầy. Con cũng có tăng hơn vào cái huynh đệ đồng tu. Thì do đó thì con mới hiểu sâu hơn là về cái con đường một để chính, và sau đó được đặt tên thầy thành con đường một tên thầy. Thì con thấy cái ý nghĩa nó rất là sâu trong cái thực hiện, cũng giống như em Thảo. Cho nên khi mà mình càng đọc sách nhiều thì mình càng thương thầy, và mình càng thương thanh tân, và mình đi sâu hơn cái thanh tân. Mình đặt hết hai chân của mình vô trên con đường của thanh tân, mà mình không có đi trên trong bên ngoài.